Kỹ thuật tết 3 giây là kỹ thuật cơ bản nhất trong uốn dây, và mẫu vòng đây là những mẫu biến thể vòng áp dụng kỹ thuật tết 3 giây. Bạn có thể tết 3 giây đơn hoặc là tết 3 giây đôi. Đây mình so sánh sự khác nhau, cách kết hợp hạt cho các bạn xem. Đây là mẫu cơ bản nhất, đây là tết 3 giây và có một cái hạt ở giữa. Đây mình nâng cấp lên, là đây là thay vì tết 3 giây thì mỗi giây là mình thay làm 2, có nghĩa là thành 6 giây, và thay hạt to thành hạt nhỏ, vẫn là ở giữa như thế này. Đây cũng là kỹ thuật tết 3 giây nhưng mà sử dụng 6 giây. Thay vì 2 hạt nhỏ ở giữa thì mình sẽ tách ra là 2 hạt nhỏ hai bên. Đó là bạn sẽ ra được mẫu mới. Đây, từ cơ bản, thay vì có một hạt nhỏ, hạt to ở giữa thì bạn sẽ thêm những hạt nhỏ xung quanh. Như vậy bạn sẽ ra được mẫu mới. Bạn thấy không? Đây là từ mẫu cơ bản. Thay vì một hạt to ở giữa, bạn đổi ra 2 hạt nhỏ hai bên. Mẫu này với mẫu này có tương tự nhau. Đây là dùng 3 giây và đây dùng 6 giây. Đây bạn chỉ dùng 2 hạt nhỏ hai bên, thì đây là bạn sử dụng 3 hạt nhỏ. Đây, từ mẫu cơ bản dùng một hạt to thì bạn xen kẽ một hạt, bỏ một hạt, đó là bạn ra thêm một mẫu mới. Đây là bạn cách phối màu đơn, còn đây bạn phối nhiều màu. Đó, các bạn thấy không? Từ một kỹ thuật cơ bản như thế này, chỉ cần phối số dây khác nhau nè, số hạt, kích thước hạt khác nhau. Đây số hạt, vị trí hạt. Đây bạn phối thêm các hạt nhỏ. Đây xen kẽ liên tục, xen kẽ là bạn đã cho ra 7 mẫu khác nhau. Bạn có thể phối màu nhiều cách khác hơn để mà cho ra nhiều mẫu khác hơn. Ngoài ra thì bạn cũng có thể thay đổi thêm về phần khóa. Ví dụ đây là khóa 2 móc. Đây bạn đổi sang khóa hình bông hoa. Đây khóa có thêm các hạt mở rộng. Đây là khóa không có hạt mở rộng, đây khóa có hạt mở rộng. Bạn sẽ cho ra vô vàn biến thể khác nhau. Về kích thước dây sử dụng cho các mẫu vòng này thì tùy vào cái kích thước lỗ của cái hạt mà bạn sử dụng, thì bạn sử dụng các kích thước dây khác nhau. Kích thước dây càng lớn thì cái độ cứng cáp của sản phẩm của bạn càng cao. Ví dụ đây cái hạt nhỏ này thì kích thước lỗ rất là nhỏ, nên mình chỉ có thể sử dụng dây 0.6 mm. Như đây cái lỗ hạt to thì mình dùng 0.9 đến là 1 mm để mà tăng độ cứng cáp cho sản phẩm. Như dây đôi thì mình có thể dùng 0.8. Nếu mà hạt lỗ nhỏ quá thì mình sử dụng 0.6. Đa số thì mình sử dụng 0.8, 0.9 hoặc là 1 để mà tăng độ cứng cáp cho sản phẩm.